Như vậy là mình đã tới Marseille, đâu đúng phải là Marseille. Và đây là một thành phố ở phía nam nước Pháp, đây là một cái coastal city, một thành phố biển ha. Thì tụi mình chỉ có plan là đi ở đây 3 ngày 2 đêm thôi, tức là một cái short break á. Short break có nghĩa là một kỳ nghỉ ngắn, nó không có dài như cái hôm mình đi Áo với Ý kiểu vậy. Sau lưng mình đang là cái ga mà hồi nãy tụi mình đến á. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu hành trình, và mong rằng là những cái từ vựng, những cái vocab trong cái video này sẽ giúp cho các bạn trong việc miêu tả cái trip của mình. Ok, mình đã tới địa điểm đầu tiên và đây là Vieux-Port, một cái cảng rất là nổi tiếng ở Marseille. Thì đây mọi người có thể thấy là trời nó rất là nắng. Nó kiểu cái thời tiết ở đây á, nó kiểu mild winter á. Mild có nghĩa là không quá lạnh nhưng mà kiểu cũng lạnh á, thời tiết rất là đẹp nên kiểu sáng sủa các thứ. Thì chúng ta sẽ có một cái từ đó là fair weather. Actually, this is fair and breezy day. So fair là kiểu trời sáng không có mưa nè, breezy là kiểu có nhiều gió. Tại vì ở đây nó là biển nên là nó sẽ có rất là nhiều gió. Bây giờ thì mình ở trên cao một xíu nhưng mà vẫn rất là gió. Các bạn có thể nghe được tiếng gió nè. Các bạn có thể thấy được là tóc mình nó bay như thế này. Cái này là đỡ, mình không đỡ mình. Trời thì vẫn rất là nắng, mặt trời đang nhiều nắng. Đáng lẽ là mình sẽ lại cái pháo đài đằng kia, không biết vì sao hôm nay nó lại đóng cửa. Chắc có lẽ là bởi vì Marseille mùa này không có in season. In season có nghĩa là vào mùa du lịch, thì trái nghĩa với vào mùa du lịch sẽ là out of season. Nên là mình phải đi lên một cái chỗ khác, tại vì bọn mình muốn đứng từ trên cao nhìn xuống thì nó sẽ rất là đẹp, nó rất là xinh. Các bạn có thể thấy là mình đang ở trên cao, rất là cao luôn. Đây là cái chỗ cao nhất của thành phố. Một cái view ở trên cao nhìn xuống thì người ta sẽ gọi là vista. Mình cảm thấy là cái view này nó rất là breathtaking. Ngoài cái chữ breathtaking view ra thì các bạn có thể dùng những cái chữ như spectacular, stunning, và mình học được một chữ rất là hay đó là picture postcard. Picture postcard là một cái tính từ để diễn tả một cái nơi nó rất là đẹp. This is truly a picture postcard area. Bây giờ là buổi sáng của ngày thứ hai và mình đang ngồi ở một cái trạm xe bus để đợi để đi Cassis, một cái chỗ cũng gần Marseille á. Nhưng mà ở bên đây thì nó có cái bờ biển với lại nó có núi rồi á. Bọn mình đi qua đó tại vì thấy review trên mạng cảnh cũng đẹp. Thật ra là bọn mình không có một cái detail itinerary. Bọn mình chỉ kiểu là sao ta, xem trước ở trên mạng là ở Marseille có cái gì nên đi những đâu, chứ không có kiểu lên một cái lịch trình cụ thể là ngày nào phải làm cái gì, mấy giờ các thứ, về phòng xong rồi ăn uống cái ngủ nghỉ, sáng mấy giờ dậy thì tính theo kiểu mấy giờ. Nên là bọn mình đi ra đây thì bọn mình không có check cái timetable của xe bus trước, nên là bọn mình phải đợi khoảng tầm 15-20 phút gì đó. Mình cũng không biết nữa. Nói chung là bạn mình nó xách đầu mình đi đâu thì mình đi đó thôi. Hẹn gặp lại các bạn ở Cassis. Sau khoảng 45 phút thì mình đã tới
Cassie. Bây giờ thì đây trời kiểu rất là đẹp. Thật sự mà nói thì cái việc mà đi bus từ Marseille ra Cassie nó thật sự là một cái trải nghiệm rất là fascinating. Tức là nó rất là tuyệt vời, nó rất là thú vị luôn. Tại vì mọi người có thể thấy là cái view nó rất là đẹp. Nó đúng kiểu một cái stock beauty, tức là một cái nét đẹp rất là hoang sơ, rất là nguyên thủy. Không đến mức đó nhưng mà kiểu nhìn nó rất là thiên nhiên á. Mình rất là thích cái kiểu đó. Nó không có lạnh như hôm qua, cũng không có gió. Mọi người có thể thấy tóc mình không còn bay nữa. Đang đi lang thang, đang wandering, đang strolling, tìm một cái quán nào đó tấp vô để ăn trưa. Tại vì bây giờ cũng là 1 giờ mấy rồi. Hello. Và mình đã ăn xong rồi đây và các bạn thấy không, biển nè. Trời ơi. Nói chung là nó không có lạnh, nó rất là mát và nó nắng nên là nó rất là đã. Mọi người đang ở biển chơi rất là thú vị. Nhưng mà chả có ai tắm biển mùa này cả, bởi vì mùa đông người ta chỉ đến nghịch nước thôi. Chỗ này gọi là Plage de la Mer. Đó là tiếng Pháp, mer là biển cả ở kiểu vậy đấy. Và cảm nhận của mình là cái nơi này nó rất là magnificent, là kiểu rất đẹp, rất là tuyệt vời luôn. Hợp cái cảnh ở đây chính xác là picturesque landscape luôn á mọi người. Đẹp như tranh, thật sự là đẹp như tranh. Đây mọi người nhìn nè, đẹp như tranh. Ok, hello mọi người, mình đã về nhà rồi đây. Trên bàn mình đang có một ly trà bởi vì mình sẽ thử một số cái local specialty. Trong tiếng Việt có nghĩa là đặc sản địa phương. Tiếng Việt thì mình hay nói về đặc sản thì mình hay nói về đồ ăn, nhưng thật ra cái chữ local specialty nó nói về tất cả những cái sản phẩm của địa phương luôn. Let's see mình có cái gì và mình đã mua cái souvenirs, tức là cái quà lưu niệm gì. Đây là món quà được tài trợ bởi bạn mình. Bạn mình đã mua một bộ full set lavender, gồm có một cái túi hoa lavender khô, dry lavender, lavender candle, nến thơm, mùi lavender và xà phòng hương lavender. Ok, cái này là đồ mượn, leave it here. Còn đây mới là đồ của mình nè. Đây là cái đồ mà mình hay mua. Nếu mà các bạn có theo dõi Facebook và Instagram của mình thì các bạn sẽ thấy là mình có cái này rất là nhiều ở nhà. Bởi vì cùng với lại cái Wanderlust, tức là cái desire to travel a lot, là cái ham muốn được đi du lịch nhiều của mình á, thì mình còn có một sở thích nữa là sưu tầm mấy cái quà lưu niệm. Mình sẽ mở ra cho các bạn xem. Đây, mình có 2 cái magnet. Magnet là cái cục nam châm hết trên tủ lạnh. Đây là 2 cái magnet hình Marseille. Mình rất là thích mua những cái này có tên của thành phố và có những cái biểu tượng của thành phố, có những cái landmarks, tức là những cái địa danh nổi tiếng của thành phố, những cái sightseeing places là những cái nơi du lịch, những cái thắng cảnh. Hầu hết những cái chỗ này đều là tourist attractions, những cái địa điểm thu hút khách du lịch. Đây, mình đã đi gần hết những cái địa điểm ở trên những cái này rồi. 2 cái nữa. Các bạn có nhớ là hồi sáng mình đi Cassie không? Mình đi biển á. Thì ở đây mình có một cái Cassie, một cái hình của Cassie. Đây là cái khúc ngay cái cảng Cassie Port. Port là cái cảng, ngoài ra chúng ta có thể dùng chữ harbor. Harbor cũng là cái cảng luôn. Cái chỗ này nó có rất là nhiều thuyền và nói chung là đồ ăn rất là ngon. Đây là một cái biểu tượng có local specialties của cái vùng Provence. Thì cái vùng Provence là nhiều thành phố, trong đó có Cassis và Marseille. Nó sẽ có những cái rất là đặc biệt, gồm có lavender, dầu olive oil là dầu ô liu, và cái con này là con ve. Con ve mà ở Việt Nam hay có đó. Well, another one. Well,
Đây, cái cục này nó không có liên quan nhau lắm, nhưng mà mình không có thấy cái cục này trên Paris nên là mình đã mua cục này ở Marseille. Nó rất là biểu tượng cho văn hóa ẩm thực Pháp, gồm có gà trống, bánh mì, phô mai. Cái này là bánh, lát mình mở ra xem. Còn đây là những cái mình mua. Ba cục. Cái cục này trong tiếng Pháp gọi là savon. Savon là xà phòng ở trong tiếng Việt mình đó. Trong tiếng Anh là soap. Các bạn có thể thấy được xà phòng có chữ Marseille ở khắp mọi nơi trên nước Pháp. Và đây mình có 3 mùi. Jasmine là mùi lài, rose là mùi hoa hồng và lavender là mùi hoa oải hương. Cuối cùng, đây là navette, trong tiếng Pháp gọi là navette, trong tiếng Anh gọi là biscuit. Biscuit là kiểu bánh quy á, nè mọi người nhìn nè. Bánh này là một cái bánh đặc biệt nổi tiếng ở Marseille. Đó là lý do tại sao mà mình mua và mình ăn, và mình sẽ ăn với trà này. It would be a miss not to try this kind of biscuits when you visit Marseille. Chúng ta vừa học thêm được một cái cụm nữa là it would be a miss not to, có nghĩa là nó sẽ là một điều bỏ lỡ nếu như mà bạn không làm gì đâu. Ok, thì hôm nay cũng là ngày cuối cùng của mình ở Marseille. Ngày mai mình sẽ trở về Paris rồi lại ôn tập kiểm tra, tại vì sắp thi rồi. Nên có lẽ là mình sẽ kết thúc cái video này ở đây. Mong là các bạn sẽ thích video này, nhớ like và subscribe cho kênh của tụi mình. Các bạn còn có câu hỏi gì về việc học tiếng Anh hay là bất cứ thắc mắc gì về những video của tụi mình, cứ để lại một cái comment ở phía dưới. Bọn mình sẽ cố gắng thực hiện những cái video để giải đáp cho các bạn. Còn bây giờ thì chào tạm biệt mọi người, chúc mọi người một buổi tối vui vẻ. Goodbye, see you later.